Suốt cả năm trời, Trung Quốc liên tục đưa máy bay chiến đấu vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan, gửi thông điệp mạnh mẽ rằng Bắc Kinh chưa và sẽ không bao giờ công nhận Đài Loan độc lập. Trong động thái đáp trả mới nhất, Đài Loan ký hợp đồng bảo trì các cơ sở lắp đặt cho tên lửa Patriot PAC-3 với Mỹ. Cùng lúc đó, Mỹ nhận chiến đấu cơ FA-18 Super Hornet Block 3 đầu tiên. Cũng tại Đài Loan, Viện trưởng Viện Hành pháp Tô Trinh Sương gọi tân lãnh đạo Quốc dân đảng là đạo đức giả khi đòi hợp tác chặt chẽ với Mỹ. Nhà báo CNN gọi Đài Loan là một điểm sáng cho nền dân chủ. Liên quan đến vụ trả tự do cho các công dân Canada và Trung Quốc bị giam 3 năm qua, sau khi Canada đề ra phương hướng hợp tác với Trung Quốc, Bắc Kinh đáp lại Ottawa nên mở rộng tầm mắt để hiểu rõ quan hệ song phương. Trong khi đó, Nhà Trắng cho rằng việc trả tự do cho bà Mạnh Vãn Chu và 2 công dân Canada không phải là thỏa thuận trao đổi tù nhân. Các thông tin đáng chú ý khác, người dân Kabul, Afghanistan đối mặt với nguy cơ thiếu nước sạch. NASA phóng Landsat 9 vệ tinh viễn thám có gắn tên lửa Atlas V lên không gian. Anh điều quân nhân lái xe tăng vận chuyển nhiên liệu cho các cây xăng. Để trẻ hóa dân số, Trung Quốc thông báo sẽ có biện pháp giảm phá thai. Bất chấp khó khăn, tập đoàn Evergrande vẫn xây dựng dự án câu lạc bộ bóng đá lớn nhất thế giới. Nhóm nhạc nam Hàn Quốc BTS sẽ tổ chức hòa nhạc có khán giả đầu tiên sau 2 năm tại Mỹ. Quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đã cùng quay trở lại với FBNC Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, vào ngày 28 tháng 9 vừa qua, quân đội Đài Loan đã ký hợp đồng trị giá hơn 50 triệu đô la Mỹ với Mỹ để bảo trì và sửa chữa các cơ sở lắp đặt trên mặt đất cho tên lửa Patriot PAC-3. Thỏa thuận được đưa ra khi Trung Quốc đưa máy bay chiến đấu vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan gần như hàng ngày trong hơn 1 năm qua. Theo Liberty Time, phái đoàn của Bộ Quốc phòng Mỹ đã ký hợp đồng bảo trì và sửa chữa các cơ sở lắp đặt trên mặt đất cho tên lửa của Patriot PAC-3 với Viện Hoa Kỳ tại Đài Loan AIT vào cuối tháng 8 vừa qua. Đến nay, Đài Loan đã triển khai 350 tên lửa Patriot. Thỏa thuận giữa hai bên không chỉ nhằm quản lý các hệ thống tên lửa, mà còn trợ giúp hỗ trợ kỹ thuật, bảo trì và vận chuyển tới Mỹ để sửa chữa. Hợp đồng mới này có hiệu lực ngay từ ngày ký và sẽ duy trì tới cuối năm 2025. Ban đầu, Đài Loan mua tên lửa Patriot Advanced Capability PAC-2, sau đó được nâng cấp lên cấp PAC-3. Vào tháng 3 năm ngoái, Đài Loan đã thông báo kế hoạch bổ sung 300 quả đạn tên lửa mới vào kho vũ khí vào năm 2025 và 2026. Tên lửa mới sẽ có kích thước lớn hơn và có tầm bắn xa hơn. Tuy nhiên, cơ quan phòng vệ Đài Loan không cung cấp thêm thông tin chi tiết. Tập đoàn Boeing mới đây thông báo đã bàn giao 2 trong số 78 máy bay chiến đấu FA-18 Super Hornet Block 3 cho Hải quân Mỹ. Bộ xử lý mới của những chiếc máy bay này sẽ giúp tăng cường khả năng nhận thức tình huống cho phi công. Mới đây, hãng sản xuất máy bay Boeing thông báo đã bàn giao 2 trong số 78 chiếc máy bay chiến đấu FA-18 Super Hornet Block 3 cho Hải quân Mỹ. Việc này sẽ giúp lực lượng này hoàn thành chương trình kiểm tra và đánh giá liên tục, cũng như hỗ trợ phát triển chiến thuật, kỹ thuật và quy trình mới đi kèm. Hải quân dự kiến sẽ bắt đầu gửi những chiếc Super Hornet cải tiến tới các đơn vị tiền tuyến trước cuối năm nay. Gói Block 3 này đi kèm với một loạt các cải tiến so với các máy bay dòng Super Hornet hiện có của Hải quân. Các máy bay phản lực có màn hình cảm ứng đa chức năng diện tích rộng, khả năng tùy chỉnh cao, bao gồm cả trong buồng lái phía trước và phía sau trên những chiếc FA-18F 2 chỗ ngồi. Máy bay cũng có bộ xử lý nhắm mục tiêu phân tán theo kiến trúc mở DTPN, cung cấp cho máy tính nhiệm vụ của máy bay nhiều khả năng xử lý và kết nối mạng hơn, cũng như liên kết dữ liệu công nghệ mạng để nhắm mục tiêu chiến thuật TTNT. Block 3 Super Hornet cũng có một số tính năng nhất định để giúp giảm thiểu tín hiệu radar của máy bay phản lực. Mới đây thì Viện trưởng Viện Hành chính Đài Loan ông Tô Trinh Sương cho biết tân lãnh đạo mới của Quốc dân đảng KMT, ông Eric Chu là đang đạo đức giả khi tuyên bố mong muốn duy trì mối quan hệ thân thiết với Mỹ.
Theo CNA, Viện trưởng Viện Hành pháp Đài Loan Tô Trinh Sương mới đây cho biết, ông dự định sẽ tổ chức một cuộc họp với cơ quan này để đưa ra một số chính sách mới. Và trước cuộc họp này, ông đã trả lời phỏng vấn, trong đó có nhắc đến tân lãnh đạo Quốc dân đảng Eric Chu. Vì trước đó, ông Chu đã bày tỏ hy vọng rằng ông sẽ chiến thắng trong cuộc trưng cầu dân Ý vào cuối năm nay, cuộc bầu cử địa phương năm 2025 và cuộc bầu cử lãnh đạo Đài Loan năm 2024. Theo New Talk, ông Chu tin rằng kết quả trưng cầu dân Ý sẽ cho thấy sự thiếu tin tưởng của công chúng đối với đảng cầm quyền DPP và dẫn đến sự thay đổi ban lãnh đạo hòn đảo trong cuộc bầu cử tổng thống tiếp theo. Ông Tô Trinh Sương đã phản đối việc này bằng cách nhắc lại việc ông Chu từng kịch liệt phản đối việc tiêu thụ thịt lợn ở Mỹ, nhưng ông lại ăn thịt bò Mỹ mà không có bất kỳ sự e ngại nào. Và rồi sau đó, ông Chu lại nói muốn làm sâu sắc hơn mối quan hệ với Mỹ bằng cách mở lại văn phòng đại diện ở nước này. Ông Tô chỉ ra rằng, với một người từng là phó lãnh đạo Đài Loan, ông Chu không biết cách làm việc vì lợi ích của người dân. Thay vào đó, ông Chu lại đi theo hướng muốn thân Mỹ nhưng luôn chống lại Mỹ. Theo Taiwan News, vào ngày 27 tháng 9 vừa qua, nhà báo Faris Zakaria của CNN đã gọi Đài Loan là một điểm sáng về dân chủ hiếm hoi trong bối cảnh nền dân chủ trên toàn thế giới đã đi lùi đáng kể trong thời kỳ đại dịch. Trong chương trình Last Clock của CNN phát sóng vào thứ Hai, nhà báo, người dẫn chương trình Faris Zakaria đã trích dẫn báo cáo chỉ số dân chủ mới nhất của Economic Intelligence Unit, trong đó Đài Loan được xếp hạng là nền dân chủ số 11 trên thế giới và là khu vực dân chủ nhất ở châu Á. Ông Zakaria chỉ ra rằng đây là một bước nhảy vọt lên 20 bậc kể từ năm 2019, cao hơn nhiều so với bất kỳ quốc gia, vùng lãnh thổ nào khác. Ông lưu ý rằng điểm số cao của Đài Loan một phần lớn là do cuộc bầu cử lãnh đạo năm 2020 với tỷ lệ cử tri đi bầu là 75%, được cho là nhắm đến cựu tổng thống Donald Trump. Ông Zakaria nói, trái ngược với một cuộc bầu cử khác vào năm 2020, người thua cuộc trong cuộc bầu cử của Đài Loan đã hòa nhã và nhanh chóng nhượng bộ và kêu gọi đoàn kết. Ông nói rằng sự thành công của cuộc bầu cử Đài Loan là một minh chứng cho nền dân chủ của hòn đảo. Ông Zakaria nhận xét rằng hệ thống bầu cử của vùng lãnh thổ này tương đối mới so với việc công dân chỉ có thể trực tiếp lựa chọn đại diện kể từ năm 1992. Ông Zakaria khẳng định, tại Đài Loan trong 10 năm qua, quyền lực ngày càng được củng cố trong tay nhân dân. Ông chỉ ra rằng kể từ năm 2012, Đài Loan đã số hóa giao diện giữa chính phủ và người dân trong một cổng thông tin điện tử. Không giống như người láng giềng bên kia eo biển, ý chỉ Trung Quốc, về cơ bản tất cả người Đài Loan đều có thể truy cập Internet mà không bị kiểm duyệt. Ông lý luận rằng sẽ không có gì ngạc nhiên khi Đài Loan là một trong những môi trường trực tuyến tự do nhất trên thế giới. Được xếp hạng thứ 5 trong báo cáo của Freedom on Net 2021 của Freedom House. Ông cũng đề cập đến mối đe dọa thường xuyên của Trung Quốc dưới hình thức ngoại giao chiến lang của Chủ tịch Tập Cận Bình, cũng như việc đưa các máy bay chiến đấu liên tục xâm nhập vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan. Ông Zakaria nói thêm rằng, người Đài Loan cho rằng mô hình một quốc gia hai hệ thống của Trung Quốc ở Hồng Kông đã bị xói mòn. Thưa quý vị, Chủ nhật tuần trước, Bộ trưởng Ngoại giao Canada Mark Garneau cho biết trong một cuộc phỏng vấn rằng chính phủ nước này đang theo đuổi 4 hướng tiếp cận với Trung Quốc, đó là cùng tồn tại, cạnh tranh, hợp tác và cả thách thức. Ngay sau đó, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc bà Hoa Xuân Oánh đã đáp lại lời phát biểu này. Bà cho rằng Trung Quốc tin rằng quan hệ giữa các nước với nhau chỉ có thể được xây dựng dựa trên sự tôn trọng lẫn nhau, phải bình đẳng và cùng có lợi, và quan hệ Trung Quốc-Canada cũng không ngoại lệ. Trung Quốc hy vọng Canada có thể mở rộng tầm mắt, hiểu rõ tình hình và áp dụng các chính sách đối xử với Trung Quốc một cách hợp lý và thiết thực. Thông tin kế tiếp, vào ngày 27 tháng 9, thư ký báo chí Nhà Trắng bà Jen Psaki cho biết việc thả giám đốc tài chính Huawei Mạnh Vãn Chu và 2 công dân người Canada không phải là thỏa thuận trao đổi tù nhân. Cụ thể, bà Psaki cũng cho biết rằng là thỏa thuận hoãn truy tố bà Mạnh Vãn Chu là một động thái của Bộ Tư pháp. Đây là một cơ quan độc lập và vấn đề thi hành pháp luật không có mối liên quan nào cả. Vào ngày 24 tháng 9, Giám đốc Tài chính Huawei bà Mạnh Vãn Chu đã từ Canada trở về Trung Quốc sau khi đạt được thỏa thuận với Mỹ về việc đình chỉ các cáo buộc gian lận. Ngay sau đó, 2 công dân Canada bị Trung Quốc bắt giữ sau khi bà Mạnh Vãn Chu bị phía Canada bắt tại Vancouver cũng đã được thả và lên đường về nước.
Khi được hỏi liệu Nhà Trắng có liên quan đến việc dàn xếp một thỏa thuận trao đổi tù nhân hay không, thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki đã bác bỏ thắc mắc này. Cụ thể, bà Psaki nói, thỏa thuận hoãn truy tố bà Mạnh Vãn Chu là một động thái của Bộ Tư pháp, một cơ quan độc lập. Đây là vấn đề thi hành pháp luật, không có mối liên quan nào cả. Tuy nhiên, bà Psaki cũng xác nhận trong cuộc điện đàm vào ngày 9 tháng 9, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã nêu trường hợp bà Mạnh Vãn Chu và Tổng thống Joe Biden cũng thúc đẩy việc thả hai công dân Canada Michael Kovrig và Michael Spavor. Theo hãng tin Reuters, Hy Lạp mới đây đã ký một thỏa thuận với Pháp để mua 3 khinh hạm mới từ nước này. Thỏa thuận được diễn ra trong bối cảnh Paris đang tìm cách phục hồi sau khi mất hợp đồng tàu ngầm trị giá hàng chục tỷ với Úc. Phát biểu tại lễ ký thỏa thuận mua 3 khinh hạm mới diễn ra ngày 28 tháng 9 tại thủ đô Paris, Pháp, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron nhấn mạnh hợp đồng mua khí tài này của Hy Lạp là bước đi đầu tiên hướng tới sự tự trị chiến lược của châu Âu. Nhà lãnh đạo Pháp khẳng định quyết định từ phía Hy Lạp cho thấy sự tin tưởng của Hy Lạp dành cho ngành quốc phòng của Pháp. Cùng có mặt tại buổi lễ, Thủ tướng Hy Lạp Kyriakos Mitsotakis cho biết thỏa thuận Hy Lạp mua 3 tàu khu trục cỡ nhỏ Belhara từ Pháp là một sự kiện mang tính lịch sử trong mối quan hệ giữa hai nước. Theo ông Mitsotakis, đến nay, Hy Lạp và Pháp đã xây dựng một liên minh vững chắc, vượt ngoài những cam kết của hai nước với tư cách là thành viên của Liên minh châu Âu EU và Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO. Cũng nhân dịp này, Thủ tướng Hy Lạp cho biết nước này đang cân nhắc mua thêm một tàu nữa từ Pháp nhằm củng cố lực lượng vũ trang cũng như tăng cường quan hệ hợp tác chiến lược song phương với Pháp. Theo nguồn tin, thỏa thuận mua khí tài mới nhất giữa Hy Lạp, Pháp trị giá khoảng 3 tỷ euro, trong khi đó truyền thông Pháp ước tính thương vụ này có giá 5 tỷ euro. Trước đó, Hy Lạp từng đặt mua 24 máy bay chiến đấu Rafale của Pháp, qua đó trở thành nước đầu tiên trong Liên minh châu Âu EU đặt mua loại phương tiện này. Thưa quý vị, sau khi chật vật với các hậu quả do khủng hoảng kinh tế gây ra thì mới đây người dân ở thành phố Kabul, Afghanistan lại phải tiếp tục đối mặt với khó khăn mới, đó là tình trạng thiếu nước sạch trầm trọng. Video do hãng tin Reuters đăng tải đã ghi lại hình ảnh hàng chục người, chủ yếu là trẻ em, đang phải xếp hàng dài để chờ đến lượt lấy nước tại một cái giếng ở một nhà thờ Hồi giáo thuộc thành phố Kabul, Afghanistan. Nhà em cách đây rất xa, em phải đi bộ một quãng đường dài để đến đây, nhưng không phải ngày nào cũng có nước. Có khi em trở về nhà với chiếc xô đầy, nhưng cũng có khi là không có gì. Trao đổi với hãng tin Reuters, thị trưởng Kabul Hamdullah Nomani cho biết thành phố đang khô cạn theo đúng nghĩa đen. Tình trạng thiếu nước sạch đang trở nên trầm trọng hơn, người dân đang phàn nàn về điều đó, mực nước chung của thành phố đang giảm. Chúng tôi đã làm việc với các công ty cung cấp nước địa phương. Chúng tôi đang làm mọi điều có thể, thậm chí là đưa nước từ cơ sở xử lý nước ở các khu vực xa xôi với chi phí rất cao. Dự kiến chúng tôi sẽ tổ chức một cuộc họp chung với giới chức nhà nước để giải quyết tình hình này. Đây không phải là vấn đề riêng của Kabul. Tình trạng thiếu nước sạch đang diễn ra trên khắp cả Afghanistan. Theo thống kê từ Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ USAID, hiện chỉ có 42% người Afghanistan được sử dụng nước sạch và khoảng 27% dân số nông thôn được sử dụng các công trình vệ sinh. Chương trình Lương thực Thế giới WFP cho biết nếu việc tiếp cận nguồn nước không được coi trọng thì nhiều khả năng sẽ xảy ra một nạn đói lớn trong tương lai. Chuyển sang một thông tin về không gian, tại Mỹ vào ngày 27 tháng 9 vừa qua, thì vệ tinh Landsat 9 gắn trên đỉnh của tên lửa Atlas V của NASA đã cất cánh vào lúc 14 giờ 12 phút theo giờ địa phương tại khu phức hợp phòng không gian 3E ở căn cứ không quân Vandenberg trên bờ biển California. Đây là vệ tinh quan sát trái đất mạnh mẽ từ trước đến nay của NASA. Landsat 9 là vệ tinh nghiên cứu trái đất thứ 9 và tiên tiến nhất thuộc chương trình Landsat, một dự án hợp tác giữa NASA và Cơ quan Khảo sát Địa chất Mỹ nhằm cung cấp những hình ảnh cập nhật liên tục về hành tinh của chúng ta. Nó được trang bị một máy ảnh độ phân giải cao và một cảm biến hồng ngoại nhạy bén có thể kết hợp 11 dải quang phổ và phân giải các vật thể có chiều rộng 15 mét. Vào lúc 14 giờ 12 phút ngày 27 tháng 9 theo giờ địa phương, tại khu phức hợp phóng không gian 3E ở căn cứ không quân Vandenberg trên bờ biển California, vệ tinh Landsat 9 được gắn trên đỉnh tên lửa Atlas V của NASA đã cất cánh bay ra ngoài không gian. Vệ tinh sẽ quay quanh trái đất ở độ cao khoảng 705 km so với các cực của hành tinh. Cứ sau 16 ngày, thiết bị sẽ chụp ảnh toàn bộ trái đất một lần. Mới đây, chính phủ Anh cho biết họ đang chuẩn bị điều quân nhân lái xe tăng vận chuyển nhiên liệu cho các cây xăng. Đây là biện pháp tạm thời để có thể giải quyết tình trạng khủng hoảng chuỗi cung ứng kéo theo việc bị khan hiếm nhiên liệu ở nước này. Tại Anh, những hình ảnh tài xế xếp hàng dài tại các trạm xăng như thế này không còn là điều hiếm thấy. Thậm chí có nhiều cửa hàng xăng dầu còn phải treo bảng ngừng hoạt động vì thiếu hụt nguồn cung.
Nguyên nhân không nằm ở khâu sản xuất mà chủ yếu đến từ thực trạng tài xế xe tải đang thiếu hụt trầm trọng tại Anh, một hệ lụy hậu Brexit khiến nhiều tài xế khó nhập cảnh vào nước này. Để ứng phó với tình hình đó, Bộ trưởng Kinh doanh Kwasi Kwarteng cho biết, chính phủ đã điều một số lượng quân nhân để hỗ trợ cung cấp nhiên liệu nếu cần thiết. Tại các trạm xăng hiện nay đã xảy ra tình trạng ẩu đả của một số tài xế do chen lấn mua hàng. Đang đổ xăng tại một trạm dịch vụ ở London, tài xế giao hàng David Gay cho biết anh đã lái xe vòng 2 giờ vào đêm hôm trước mà không tìm được nơi nào để đổ xăng. Không thể tin được, thật là điên rồ, họ cứ nói không thiếu nhiên liệu, nhưng tôi thấy mọi người đang hoảng loạn. Trong khi đó, giới chức Anh và các chủ trạm xăng dầu cho biết họ có đủ nguồn cung, nhưng việc thiếu tài xế vận chuyển kết hợp với việc người dân đi đầu cơ quá nhiều đã làm kiệt quệ nguồn nhiên liệu. Và theo Reuters, chính phủ Trung Quốc mới đây cũng đã ban hành hướng dẫn mới về việc làm giảm bớt số ca phá thai không vì mục đích y tế để tăng tỷ lệ sinh cho đất nước. Ngoài ra, các biện pháp này còn nhằm mục đích cải thiện vấn đề giáo dục giới tính, tăng cường kế hoạch hóa gia đình. Mới đây, chính phủ Trung Quốc đã ban hành tài liệu hướng dẫn về việc giảm bớt các ca nào phá thai không lý do. Theo đó, tài liệu hướng dẫn các chuyên gia y tế nên thúc đẩy khám sức khỏe tiền hôn nhân, khám sức khỏe trước khi mang thai. Sau nhiều thập kỷ áp dụng chính sách một con, những năm gần đây, Trung Quốc đã đảo ngược hướng đi và bắt đầu khuyến khích công dân sinh thêm con. Vào tháng 6, chính phủ cho biết họ sẽ cho phép tất cả các cặp vợ chồng sinh 3 con thay vì 2. Đồng thời, các chính sách mới nhằm giảm gánh nặng tài chính khi có gia đình cũng đang được đưa ra thảo luận. Thông báo này đã vấp phải nhiều phản ứng trái chiều từ giới chuyên gia. Trong đó có ông Liu Zheyu của Đại học London. Ông cho rằng việc nới lỏng các hạn chế sẽ không thúc đẩy phụ nữ đi làm sinh thêm con. Tuy nhiên, các nhà bình luận khác, chẳng hạn như người sáng lập Kai-Jin Hu-Shili, cho rằng chính sách 3 con không phải là quá ít hoặc quá nhiều, mà là Trung Quốc phải làm việc có kế hoạch để tránh sự suy giảm dân số sắp xảy ra. Tỷ lệ sinh hàng năm của Trung Quốc đã giảm xuống mức thấp kỷ lục 12 triệu người vào năm ngoái, thúc đẩy các nhà chính sách phải làm nhiều hơn để thúc đẩy việc tăng dân số. Theo New York Times, các hướng dẫn không nêu rõ chính phủ sẽ làm giảm việc phá thai như thế nào, khiến một số người suy đoán rằng việc này có thể xâm phạm quyền của phụ nữ. Chuyển sang một số thông tin về kinh tế, tại Trung Quốc mới đây tập đoàn China Evergrande cho biết rằng bất chấp những khó khăn về tài chính, tập đoàn này vẫn tiếp tục xây dựng dự án Quảng Châu FC Soccer, một câu lạc bộ bóng đá lớn nhất thế giới ở thành phố Quảng Châu. China Evergrande đã làm chao đảo thị trường toàn cầu vào tuần trước khi thông báo rằng tập đoàn có nguy cơ vỡ nợ. Khi nghe tin dự án này vẫn tiếp tục được tiến hành, nhiều người đã bày tỏ sự hoài nghi, nhưng phía công ty vẫn khẳng định sẽ tiếp tục xây dựng như bình thường. Cư dân và công nhân Quảng Châu nói với Reuters rằng việc xây dựng dự án dường như đang bị chậm lại. Trong mùa hè năm ngoái, số lượng công nhân lên đến hàng trăm người, nhưng hiện nay chỉ còn lại khá ít. China Evergrande đã nợ tổng cộng hơn 300 tỷ đô la Mỹ và phải trả 124 tỷ đô la Mỹ ngay trong năm nay. Việc xây dựng Quảng Châu FC Soccer đã bắt đầu vào tháng 4 năm ngoái và được định giá gần 2 tỷ đô la Mỹ. Sân vận động của dự án này dự kiến sẽ có thể chứa hơn 100.000 khán giả. Điều này sẽ khiến cho nơi này trở thành địa điểm tổ chức bóng đá lớn nhất thế giới tính theo sức chứa. Trong một thông báo mới đây, thì các quan chức chính phủ Jordan cũng đã cho biết sẽ tái mở cửa hoàn toàn cửa khẩu biên giới chính giữa nước này và quốc gia bị chiến tranh tàn phá Syria kể từ hôm nay, 29 tháng 9. Thông tin mở lại cửa khẩu biên giới chính với Syria được giới chức Jordan đưa ra trong bối cảnh một phái đoàn cấp cao của Syria có chuyến thăm đến thủ đô Amman của Jordan. Tại đây, các nhà chức trách của Jordan và Syria đã cùng đề ra biện pháp nhằm tạo điều kiện cho dòng chảy hàng hóa vốn chịu ảnh hưởng từ các biện pháp hạn chế phòng chống Covid-19. Bên cạnh đó, vấn đề dỡ bỏ các hàng rào thuế quan cũng được hai bên đưa ra thảo luận ở cuộc gặp lần này. Phó Giám đốc Phòng Thương mại Jordan, ông Jamal Ansrifai, bày tỏ rằng Jordan hy vọng việc mở lại cửa khẩu chính không những sẽ giúp khôi phục các thỏa thuận thương mại với Syria như trước khi xảy ra xung đột năm 2011, mà còn hồi sinh tuyến đường thương mại giàu tiềm năng giữa hai nước. Trong khi đó, Bộ trưởng Nội vụ Jordan Mazan Faraja cũng thông báo các hạn chế đối với hàng hóa quá cảnh của Syria đến các thị trường vùng vịnh và Iraq qua Jordan cũng sẽ được dỡ bỏ. Ngoài ra, lưu lượng di chuyển qua cửa khẩu cũng không còn bị hạn chế. Cửa khẩu này phía Jordan gọi là Jaber và phía Syria gọi là Nasib. Đây từng là tuyến vận tải hàng hóa quan trọng với hàng trăm xe tải lưu thông mỗi ngày giữa châu Âu, Thổ Nhĩ Kỳ và vùng vịnh. Thưa quý vị, gã khổng lồ công nghệ Mỹ Facebook đã cho biết họ đã dừng kế hoạch ra mắt phiên bản ứng dụng chia sẻ ảnh Instagram dành cho trẻ em sau khi nhận nhiều sự chỉ trích và phản đối.
Trong một bài đăng trên mạng xã hội, giám đốc điều hành Facebook Adam Mosseri, người phụ trách ứng dụng Instagram hôm 27 tháng 9, khẳng định việc xây dựng Instagram Kids, phiên bản Instagram dành cho người dùng từ 13 tuổi trở lên, là một kế hoạch đúng đắn. Thế nhưng, ông Mosseri cũng nêu rõ, kế hoạch này hiện đang phải tạm dừng để thu thập thêm ý kiến từ các chuyên gia, nhà hoạch định giám sát dựa trên mục tiêu xây dựng ứng dụng trở thành một công cụ giám sát của bậc phụ huynh đối với con em mình. Theo Mosseri, Instagram Kids được phát triển như một ứng dụng không quảng cáo và phụ huynh được trao quyền kiểm soát nội dung nhiều hơn. Tương tự với các ứng dụng mạng xã hội dành cho trẻ em hiện nay gồm YouTube Kids, Spotify Kids và Messenger Kids. Quyết định tạm ngừng kế hoạch ra mắt Instagram Kids được Facebook đưa ra sau khi Wall Street Journal công bố một báo cáo chứng minh Instagram có tác hại đối với thanh thiếu niên, đặc biệt là các cô gái tuổi teen. Về phần mình, Facebook phản bác cáo buộc, đồng thời khẳng định báo cáo mà Wall Street Journal đưa ra là không chính xác. Thưa quý vị, trong một báo cáo được công bố hôm thứ Hai 27 tháng 9, thì Qatar Airways cho biết khoản lỗ hàng năm của hãng hàng không này đã tăng lên gấp đôi 4,1 tỷ đô la Mỹ sau khi các chuyến bay bị đình trệ do Covid-19. Qatar Airways, một tập đoàn thuộc sở hữu nhà nước bao gồm hãng hàng không và nhiều tài sản khác. Năm tài chính 2020-2021 tiếp tục là một năm khó khăn đối với hãng khi mức lỗ tiếp tục nới rộng lên 4,1 tỷ đô la Mỹ. Con số tăng gấp đôi so với tài khóa 2019-2020 là 1,9 tỷ đô la Mỹ. Cụ thể, tổng doanh thu và thu nhập hoạt động khác của Qatar Airways giảm 42,5% xuống 8 tỷ đô la Mỹ, trong khi doanh thu từ hành khách chỉ còn 2,18 tỷ đô la Mỹ, giảm 80%. Trong báo cáo tài chính, Qatar Airways cũng nêu rõ, kể từ khi đại dịch bắt đầu bùng phát, hãng đã nhận được khoản hỗ trợ 3 tỷ đô la Mỹ từ chính phủ Qatar. Số tiền cứu trợ này được chuyển thành cổ phần mới, chứ không phải theo hình thức hỗ trợ tiền lương, giảm thuế hay trợ cấp. Với thực trạng ngày càng khó khăn, Qatar Airways đã cắt giảm nhân công hiện chỉ còn hơn 36.700 người, giảm 27%. Bên cạnh đó, lương nhân viên cũng giảm 15%. Cùng đến với các thông tin tiếp theo, thưa quý vị, theo Reuters, sau 2 năm phải ngừng lưu diễn do đại dịch Covid-19, nhóm nhạc Hàn Quốc BTS mới đây đã thông báo sẽ tổ chức hòa nhạc ở sân vận động SoFi tại bang California trong tháng 11 và tháng 12 năm nay. Ban nhạc nam Hàn Quốc BTS có kế hoạch tổ chức buổi hòa nhạc trực tiếp tại Los Angeles vào tháng 11. Đây là lần đầu tiên kể từ khi Covid-19 bùng phát, buộc nhóm nhạc này phải hủy các chuyến lưu diễn toàn cầu và sử dụng các buổi biểu diễn trực tuyến. Cho biết trong một tuyên bố được đăng trên nền tảng Weverse, buổi hòa nhạc có tên Permission to Dance on Stage sẽ diễn ra tại sân vận động SoFi ở Los Angeles vào ngày 27 đến 28 tháng 11 và ngày 1 và 2 tháng 12. Các sự kiện sẽ là buổi biểu diễn trực tiếp đầu tiên của nhóm 7 thành viên kể từ khi họ kết thúc chuyến lưu diễn từ Bắc Mỹ đến châu Âu và châu Á vào tháng 4 năm 2019. Ban nhạc đã phải tạm dừng chuyến lưu diễn quốc tế lớn nhất của mình với gần 40 buổi hòa nhạc do Covid-19. BTS cho biết các thành viên của họ đã được tiêm phòng đầy đủ. Tuần trước, nhóm nhạc đã trực tiếp tham dự một sự kiện tại Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc với tư cách là đặc phái viên của Cơ quan Toàn cầu về văn hóa và thế hệ tương lai, nhằm thúc đẩy chương trình nghị sự của tổ chức này, bao gồm chống đói nghèo, bất bình đẳng, bất công và biến đổi khí hậu. Vào ngày 28 tháng 9 vừa qua, thì ông Terence Blanchard đã trở thành nhà soạn nhạc người da đen đầu tiên được trình diễn tại The Metropolitan Opera ở New York. Chia sẻ về điều này, thì ông cho biết đây chính là một sự kiện quá sức tưởng tượng, do đó ông sẽ cố gắng hết sức để hoàn thành nhiệm vụ của mình. Sau khi được trở thành nhà soạn nhạc người da đen đầu tiên được trình diễn tại The Metropolitan Opera ở New York, ông Terence Blanchard xúc động cho biết, đó là một điều quá sức tưởng tượng, nhưng đồng thời tôi biết mình không phải là người đầu tiên đủ điều kiện để có mặt ở đây. Vì vậy, tôi muốn đảm bảo rằng chúng tôi sẽ làm những gì tốt nhất để phục vụ cho khán giả. Chương trình mang tên Fire Set Up in My Bones, đây là vở opera thứ hai mà ông Blanchard từng sáng tác và được công chiếu lần đầu tiên tại nhà hát Opera St. Louis vào năm 2019. Vở opera kể câu chuyện về cuộc hành trình của một chàng trai trẻ vượt qua cuộc sống đầy tổn thương và khó khăn và dựa trên cuốn hồi ký của Jacques Emplau. Ông Blanchard từng chiến thắng tại giải Grammy. Ông cho biết mình nhìn ra được bản thân trong Jacques, nhân vật chính trong vở opera. Đó cũng là cách mà anh vượt qua nghịch cảnh. Hôm thứ Hai ngày 27 tháng 9, giới chức Mexico đã mở một cuộc triển lãm nhân 200 năm ngày quốc gia này thoát khỏi sự đô hộ của Tây Ban Nha. Tại đây, khách tham quan có thể chiêm ngưỡng hơn 1.000 hiện vật có vào thời trước khi Tây Ban Nha lần đầu đặt chân đến vùng đất Mexico vào năm 1519. Đây là triển lãm mang tên Sự vĩ đại của Mexico. Hơn 1.500 đồ tạo lịch sử mang nét đẹp của các nền văn hóa Maya, Toltec, Teotihuacan,
Aztec và Mixtec, thời đại trước khi Tây Ban Nha lần đầu đặt chân đến Mexico. Trong số này bao gồm nhiều vật phẩm từ bộ sưu tập tại các bảo tàng ở Mỹ, Ý, Pháp, Đức hay Hà Lan, và thậm chí cả những đồ vật được nhiều quốc gia khác trao trả lại cho chính phủ Mexico. Người phụ trách triển lãm Carino Romero nói rằng sự kiện được tổ chức như một hoạt động kỷ niệm 200 năm Mexico giành được sự độc lập khỏi Tây Ban Nha. Đây là cơ hội duy nhất để người dân có thể chiêm ngưỡng những tác phẩm như thế trong nước. Triển lãm được mở ra trong vòng 5 tháng tại 2 địa điểm là Bảo tàng Nhân học Quốc gia Mexico và Bộ Giáo dục Công cộng nằm ở trung tâm thành phố. Du khách sẽ được vào cửa miễn phí. Thưa quý vị, một cửa hàng chuyên bán vật phẩm lưu niệm của Queen, một trong những ban nhạc rock vĩ đại nhất lịch sử, mới đây đã được khai trương tại London của Anh. Đây được xem như là một hoạt động đánh dấu 50 năm ban nhạc này thành lập. Một cửa hàng mới về ban nhạc Queen được mở cửa tại London, Anh, có tên là Queen The Greatest. Đến đây, du khách sẽ tìm thấy những vật phẩm lưu niệm độc quyền có liên quan đến các thành viên của ban nhạc rock Queen như áo, tất, cốc cũng như nhiều mặt hàng khác. Điều đặc biệt là cửa hàng được chia ra nhiều khu vực khác nhau theo từng cột mốc của ban nhạc. Họ bắt đầu hoạt động vào năm 1971 và vẫn đang lưu diễn, hoạt động cho đến ngày nay. Chúng tôi muốn đảm bảo rằng những khoảnh khắc đó được lưu giữ. Cửa hàng được mở cũng vì thế. Nó như một hoạt động đánh dấu cột mốc 50 năm ban nhạc Queen hoạt động. Đó cũng là một cách để chúng tôi cảm ơn người hâm mộ. Trong suốt 5 thập kỷ qua, ban nhạc Queen đã đạt được nhiều thành tựu và tiếng vang. Ước tính có khoảng 300 triệu đĩa than nhóm phát hành đã được bán ra trên khắp thế giới. Queen trở thành một trong những nghệ sĩ có đĩa bán chạy nhất toàn cầu. Các tour diễn của họ tại Anh, các nước châu Âu cũng như ở Bắc Mỹ, Nam Mỹ hay Nhật Bản luôn đón nhận sự quan tâm của một lượng khán giả đông đảo và ổn định. Cửa hàng Queen The Greatest bắt đầu mở cửa đón khách từ ngày 28 tháng 9 đến tháng 1 năm sau. Kết thúc bản tin ngày hôm nay sẽ là một thông tin về động vật. Thưa quý vị, các nhà bảo tồn Argentina mới đây đã thả tự do 7 con kền kền. Loài vật được mệnh danh là thần ưng Andine trở về với thiên nhiên sau khi chúng đã được giải cứu và hỗ trợ phục hồi sức khỏe. Nhiều tháng trước đây, 2 con kền kền Andine đã được tìm thấy với tình trạng bị nhiễm độc. Sau đó, bằng sự chăm sóc tận tình từ các nhà bảo vệ động vật địa phương, chúng cùng 5 cá thể khác cùng loài, những con non được sinh ra trong điều kiện nuôi nhốt, đã được thả về môi trường tự nhiên ở Rio Negro, miền đông Argentina. Trong suốt nhiều thập kỷ, các nhà bảo tồn Argentina đã phải làm việc chăm chỉ để tìm ra, thực hiện nhiều biện pháp nhằm cải thiện số lượng loài kền kền Andine. Chúng được xếp vào danh sách có nguy cơ tuyệt chủng, nhưng không nguy cấp bằng người anh em họ ở California của chúng. Ước tính loài chim Nam Mỹ hiện có vài ngàn cá thể đang sống trong môi trường tự nhiên sau khi nhiều chương trình bảo tồn giống loài này được triển khai trong nhiều năm qua. Theo National Geographic, kền kền Andine có thể sống tới 75 năm trong điều kiện nuôi nhốt, nhưng chúng lại sinh sản chậm. Mỗi năm một cặp loài này giao phối chỉ sinh ra một cá thể con duy nhất, cả con cái và đực đều phải chăm sóc con non của chúng suốt cả một năm sau đó. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Quang Huy xin chào và hẹn gặp lại.